chợ Tết đó con. Con nhớ mẹ dẫn về Việt Nam Tết không? Mình đi chợ Tết vui lắm đó. Con có biết không, người Việt của mình á, tuy là ở xa quê hương, nhưng mà mỗi lần Tết đến thì cũng có tổ chức những cái lễ hội rồi chợ Tết, giống như là phong tục tập quán của người Việt mình đó. Nè, có nhớ hồi năm ngoái mẹ dẫn con đi chợ Tết ở đây rồi á, nhớ không? Con nhớ rồi. Thấy con lên con sợ con khóc quá trời. Đúng rồi. Năm nay mẹ cho con đi nha. Đi nữa hả? Còn không có rộ con gông nữa châu. Phải không á? Rồi, bây giờ á, mẹ chở con qua ông ngoại mình chúc Tết cho ông ngoại. Xong rồi, mẹ chở đi chợ Tết. Ok. Dạ, con cảm ơn mẹ nhiều lắm. Dạ, thứ ba con mới tới. Ồ, con gái, cháu ngoại nữa. Chúc mừng năm mới ông ngoại nha. Ồ, cháu ngoại có nói gì với ông ngoại không nè? Dạ, thưa ông ngoại. Vô đây, vô đây. Ông ngoại ơi. Ơi. Năm nay con thay mặt ba mẹ con chúc Tết ông ngoại. Năm mới con kính chúc ông ngoại chúc luôn hoan hỷ, sức khỏe, bền bỉ, công danh hết ý, tiền vào bạc tỷ, tiền ra ri rỉ, tình yêu thỏa chí, dạng sự như ý, gia đình khoái chí, luôn cười hí hí. Li xì li xì hí hí hí. Nói tiếng Việt tôi tưởng nói tiếng Mỹ. Vậy mà không quên cái chữ lì xì ha. Yeah. Bây giờ mà con muốn ông ngoại lì xì cho con phải hát cho ông ngoại nghe cái ngang. Biết hát không nè? Dạ ông ngoại, con biết hát nhiều lắm. Nổ với tôi dữ rồi ha. Biết hát nhiều ha. Dạ. Bây giờ con với ông ngoại hát thi với nhau nha. Thế mà ông ngoại hát cái chữ Tết là con hát chữ Xuân. Ông ngoại hát chữ Xuân là con hát chữ Tết. Chịu không? Ông ngoại có biết hát không? Ông ngoại hát chút đi, rồi có hát xem. Cháu ngoại tôi tự tin dữ nha. Bây giờ ông ngoại hát trước, ông ngoại hát cái gì mà có chữ Tết thôi phải không? Dạ. Ông ngoại bắt đầu. Tết trung thu em đốt đèn đi chơi, em đốt đèn đi khắp phố phường. Cái đó là Tết Trung Thu, không phải là năm mới. Ý, miễn ông ngoại có chữ Tết thôi chứ. Thôi đừng nói nhiều, bây giờ tới viên con nè. Đâu, con hát coi. Ông ngoại ăn gian quá à. Tha cho ngoại lần này. Bây giờ tới con hát nè. Ông ngoại hát Tết phải không? Con hát Xuân. Để suy nghĩ coi. À, con biết rồi. Xuân xuân ơi, xuân đã về. Có nói vui nào, vui hồi này xuân đến. Xuân xuân ơi, xuân đã về. Tiếng pháo sao thưa, mừng đón mùa xuân. Hay quá ta. Con hát xuân rồi, tới ông ngoại hát xuân đi. Rồi con hát Tết. Rồi tới ngoại hát xuân hang. Đâu để suy nghĩ coi. Có rồi. Mùa xuân sang có hoa anh đào. Mùa xuân sang có hoa đào anh. Mùa xuân sang có hoa anh đào. Mùa xuân sang có hoa anh đào. Mùa xuân sang có hoa anh đào. Hết rồi. Có một câu mà hát hoài. Tới con hát Tết phải không? Khỏi suy nghĩ luôn. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Trời đất ơi trời, hát cái gì vậy cô? Cô không có thấy cái chữ Tết, không có thấy năm mới gì hết trơn ít đoại à. Con hát Happy New Year là chúc mừng năm mới đó. Ôi, không có được, không có ăn gian. Tôi phải có chữ Tết nó mới được nha. Tết phải không ông ngoại? Chính xác. Chuyện nhỏ.
Rồi tên trong tìm mọi người. Hay quá, số 1, number 1. Ông ngoại ơi, bây giờ con hát cái này nè. Ông ngoại phải hát theo con nha. Ông ngoại không mà hát được là ông ngoại thua. Ông ngoại phải lì xì double giùm con nha. Ok, đồng ý, nghe lời cô nhí. Bắt đầu đi. Ông ngoại ơi, cá nên mai vàng, rống ràng, tôi rất thơm. Em khoe áo mới, đúng tăng mừng đón xuân. Trời ơi, hát giọng cổ ta ơi, giỏi quá, hay quá nha. Tới ông ngoại hát đi. Ông ngoại mà hát á, thì ông ngoại thua con. Rồi, ông ngoại không có thua đâu. Nghe ông ngoại hát tiếp nè nha. Xuân đến mừng vui, ông ngoại không lì xì. Ây, con không hết trẹo đâu. Tết ông ngoại phải lì xì cho con chưa? Ông ngoại phải hát vậy nè. Xuân đến mừng vui, ông ngoại phải lì xì cho gia linh. Khôn quá trời khôn luôn. Được rồi, ông ngoại lì xì cho con nha. Tết nè, năm mới nè, ông ngoại lì xì cho con. Ông ngoại chúc con nè, mau ăn là chóng lớn hơn nữa, là khôn ngoan hơn nữa, là học hành giỏi giang hơn nữa, là mà điều đặc biệt là phải ngoan ngoãn, nghe lời ông ngoại bà ngoại, nghe lời ba mẹ, nghe lời cô giáo, nghe chưa? Chúc mừng năm mới. Dạ, cảm ơn ông ngoại. Trời ơi, sướng quá, được ông ngoại lì xì kìa. Rồi, bây giờ con giả ngoại đi, rồi mẹ chở con đi chợ Tết nha. Ôi, dạ cứ thích quá, con thích đi chợ Tết lắm. Dạ, ông ngoại con đi. Thank you.
ơi, ngàn hoa thơm khoe sắc xinh tươi, đàn em thơ khoe áo mới, trải tung tăng vũ đón xuân. Một ngày thật ra giúp cho nhau, một năm thêm sung sướng ăn vui, dù đi xa ai cũng nhớ về chung vui bên gia đình. Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết lên trong tim mọi người. Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết lên trong tim mọi người. Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết lên trong tim mọi người. Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới Tết tới đến rồi, Tết tới